Mấy cái bánh dinh dưỡng heo thì mấy bà còn hay chê khô chê ngán, chứ cái bánh cookie của nhà He Bakery này tôi chưa tìm thấy điểm chê luôn á mấy bà. Tôi không có nghĩ là bánh làm từ bột mì nguyên cám mà nó lại còn ngon và thơm hơn cả so với bánh quy bình thường á. Có tới 3 hương vị luôn á mọi người, nào là xoài matcha nè, phô mai Việt Quốc và cái vị bán chạy cũng như là được nhiều người yêu thích chính là cái vị choco tôi đang ăn nè. Bánh này á thì được làm từ bột mì nguyên cám nè, bột hạnh nhân và đặc biệt là cacao Trinitario trứ dăm. Cái lớp vỏ bánh ta nói ha, nó giòn xốp mà thơm ngon, lại đậm vị cacao nữa chứ. Còn trên bề mặt là phủ một lớp choco chip. Mấy bà biết ăn bánh cookie sao cho nó ngon không? Chấm với sữa tươi là tới công chuyện luôn á. Còn hai cái vị còn lại á thì tôi chưa có thử qua, nhưng mà theo tôi nghĩ chắc là cũng hấp dẫn không kém mà nha. Ê, ăn vặt healthy kiểu này hợp lý nè mấy bà, ngon bổ lại khỏe.